hiện tại có rất nhiều bạn trẻ chia sẻ về self-help, đó có phải là làm theo trào lưu không ạ? Ôi, câu này hay nè. Em để cùng một cái video của chị và một người khác, người trẻ khác để kế bên này, chị cũng có biểu em so sánh. Hãy cảm cái năng lượng người nói đó, em nghĩ họ đã có trải nghiệm và họ làm chưa và tại sao? Cái niềm tin của cái người đó khi mà người ta chia sẻ em không có thấy tin tưởng. Còn tại sao chị Nhi nói cái lời nào nó sát thương cái lời đó, nó sát muối vô trong người tụi bay, dao nó xuyên thấu vô người tụi bay, cái con dao vô hình, cái mũi tên tàn hình nó đâm vô người tụi bay, cái nó xoáy, cái nó làm cho tụi bay khó chịu. Đôi khi tụi bay bực tức luôn. Bởi vì rất là đơn giản là bởi vì tụi em biết là chị Nhi nói cái chị Nhi biết, chứ không phải chị Nhi chỉ nói cái chị Nhi đọc. Rất là nhiều người đọc 2-3 câu xong mở video rồi rất là nhiều người sợ coi video của chị Nhi, có rất là nhiều người trốn tránh coi video của chị Nhi, có rất là nhiều người người ta cũng không muốn đối diện với cái chị Nhi nói, bởi vì họ nghe xong 2-3 tiếng sau họ ngẫm lại cái nói đúng, mặc dù nó nói thẳng quá mình không quen nghe người ta nói thẳng, nhưng mà câu này nó nói đúng quá. Đó là cái sự khác biệt của cái tiếng Anh nó gọi là mastery, hay còn gọi là cái người chuyên giỏi về một cái gì đó, và một cái người chỉ nói nhưng mà họ không biết họ đang nói cái gì. Em phải cảm cái năng lượng đó. Chứ còn chị thừa biết là nhiều người làm cái này, chị đâu phải là người duy nhất đâu. Nhưng mà em lên em giáo điều, em dạy đời với người khác, người ta nghe người ta biết em đang dạy đời hay không à? Hay là người ta biết là em đang thật lòng muốn giúp họ và muốn chia sẻ để cho họ tốt lên, hai cái đó khác nhau. Nghe nó na ná nhưng mà nó không hẳn là na ná. Nghe nó có vẻ như giống nhau, cùng một cái câu hai người cùng nói, nhưng mà nó không có phải đơn giản như vậy. Bạn bè thế giới rất là nể chị Nhi, không phải là bởi vì tao đẹp, tướng tao ngon, vú tao bự, mâm tao căng đâu. Mắt tao hí gì xấu quá à. Mà đi ra nước ngoài người ta làm việc với chị 15-20 phút, 30 phút, người ta sẽ bắt đầu phải tôn trọng chị, tại vì người ta biết là má cái con này người Việt Nam nhưng mà nó không phải bình thường, không coi thường nó được. Tất cả nó đến từ năng lượng hết, tất cả nó đến từ nội lực hết, tất cả nó đến từ cái sự tập luyện theo thời gian để mà em biết em là ai và em cho thế giới thấy em là ai. Video của chị em coi lại 50 lần em vẫn thấm, mỗi lần coi mỗi lần học mỗi khác. Còn những cái người mà người ta chỉ ra rã như tụi em hỏi là theo trào lưu á, em coi lần thứ nhất em không có coi lần thứ hai nữa, tôi biết rồi, khổ lắm nói mãi. Còn video chị Nhi là ủa bà nói có quái gì vậy, để tôi vô tôi nghe theo. Ngay cả chị đang ngồi đây, tụi em nhìn chị qua cái màn hình, mà người tụi bay tao bảo đảm lưng cẳng tụi bay bây giờ hả, da gà da cóc nổi lên, tụi bay đang rùng mình, tao mới giữ. Tao chỉ nói thẳng luôn á là em phải biết được ai là người đang dạy cho em cái điều đúng và tử tế, và em nên tiếp tục lan tỏa cái điều đó, bởi vì em biết nó tốt. Và nếu như linh tính của em 3 giây đầu đã biết là cái người này là cái người mình cần phải lắng nghe để mình học á, thì nhanh lên tốc hành, nhấc cái mông lên hành động. The fail in life is the fail to show up. Cái người thất bại lớn nhất trong cuộc đời này á là cái người thất bại xuất hiện trong cái buổi sáng đó. Không cần biết em tập thể dục, không cần biết em họp, không cần biết em làm cái gì trong cuộc đời, miễn em thức dậy và em phải có mặt ở đó trước đã. Em chưa có mặt ở đó thì tất cả những cái chuyện gì còn lại trong ngày đó nó đều là fail hết. Nhấc cái mông lên và hành động cho cuộc đời mình. Đừng có ngồi đây để nghe bà Nhi bánh nói hoài mà mình không làm. Mày bóc popcorn, mày ăn sáng tối, mày ngó tao, mày coi video của tao như thể là coi phim truyền hình nhiều tập gì đó, không giải quyết được cái chuyện cuộc đời của mày đi lên. Mấy đứa này nó thay đổi, chị biết tụi nó trải qua rất là nhiều vấn đề trong cuộc đời để tụi nó đến được cái lớp đó. Nhưng mà đó cũng là cái đã nhất, đó là em trải qua hết mấy cái này để em vô lớp, quá đã. Tại vì mình vượt qua được, nó giống như cuộc đời của em phải có thử thách thì em mới vui vậy đó. Thì em không có thử thách cuộc đời em nhàm chán lắm. Em sống làm sao em đáng sống chứ, và chị cũng đã nói cái câu này rồi. Em cứ nghĩ đi, mà em chết người ta nhớ là em kiếm được bao nhiêu tiền trong tài khoản, không ai care đâu em. Ai care em kiếm được bao nhiêu tiền trong tài khoản. Họ chỉ nhớ coi là trên cuộc đời này lúc mà họ tuyệt vọng, em có ở đó ôm họ hay không? Lúc mà em đau khổ họ có ở đó lắng nghe em hay không, lau nước mắt cho em hay không? Lúc em hạnh phúc, em chiến thắng, em thành công một cái gì đó trong cuộc sống, họ có ở đó để cheer up, tức là chúc mừng em hay không? Tất cả những cái khoảnh khắc đó, nó mới là cuộc sống. Và đây là những cái khoảnh khắc, đây là cái số tiền em sắp đầu tư vô người em á, nó cho em những cái điều đó, cho em biết được là tại sao mình đáng sống. Nhiều bạn đi vô lớp kể những cái câu chuyện rất là đau lòng. Nhiều người người ta muốn tự tử, nhiều người ta muốn tự sát lắm, và chưa bao giờ người ta đi nói cái điều đó ra với ai á. Và họ dám đến cuối cùng họ dám đối diện với cuộc đời của họ là giờ tôi đã hiểu tại sao tôi đau khổ như vậy. Tôi đã hiểu là tại sao tôi có tiền mà tôi không hạnh phúc chẳng hạn, hoặc là tôi đã hiểu là tại sao tôi cứ làm hết chuyện này đến chuyện kia mà tôi không có làm được một cái gì tử tế nên hồn nên thân hết. Ai dạy cái gì ngoài kia cũng được.
Em học của ai cũng được, em học cái gì cũng được. Cái duy nhất mà chị muốn chia sẻ đó là lấy những cái mình học làm cho cuộc đời mình phát triển lên. Đừng lấy cái đó để mà tiêu diệt cái linh hồn của mình mỗi ngày. Trên cái hành trình đi tìm em là ai, trên cái hành trình mà làm giàu, trên cái hành trình tìm hạnh phúc của mình, đừng làm tổn thương ai hết, đừng hại ai hết. Và quan trọng nhất, cái người quan trọng nhất, đừng làm tổn thương em và đừng làm hại em nữa. Tin vô những cái marketing để làm cho em thêm đau khổ, chật vật. Tại vì cái người cuối cùng trên cuộc đời này cùng em lìa thế giới này đó là em. Cái giây phút em nhắm mắt đó lại, tất cả những cái dữ liệu trong cuộc đời của em á sẽ tua đi tua lại để hỏi em là mày có sống một cuộc đời như mày thiết kế, và mày đáng sống, và mày máu chiến hết mình, và mày hạnh phúc hay không. Cái con đường em đi kiếm tiền đó, mỗi ngày em tiêu diệt cái linh hồn của em một chút một. Em dằn xếp giữa cái chuyện là vừa muốn làm kiếm tiền có tiền và vừa muốn là người tử tế. Trên cái con đường đó em cũng làm hại rất là nhiều người xung quanh em bởi những cái câu em nói, những cái điều em làm, những cái cách em đối xử với người khác. Chưa bao giờ em ngồi em ngẫm nghĩ lại là tại sao mình có nhiều bạn bè như vậy, mà đến lúc mình có chuyện không có ai quay lại giúp mình hết. Tại sao trong cuộc đời của mình làm nhiều điều như vậy, mình cũng cho nhiều người lắm, mà tại sao đến lúc mình có chuyện, đến lúc mình cần một cái người để mà mình gọi, mình không biết gọi ai hết. Có bao giờ tụi em trong đêm tối tụi em cầm cái điện thoại lên và em không biết gọi một ai hết? Tôi muốn gọi một ai đó để nó chịu và em không biết gọi ai hết. Có bao giờ trong cuộc đời của em ở trong gia đình nhưng mà em cảm thấy như em đang ở một mình vậy đó? Em sống trong gia đình đầy con người nhưng mà em cảm thấy như em đang ở một mình. Có bao giờ em đi ra đường, em ở trong một cái nơi đông đúc, nhảy nhót, vui vẻ, nghe nhạc và làm rất nhiều thứ, mà khi em bước về phòng em cảm thấy cô đơn và trống trải kinh khủng? Bao giờ trên cuộc đời của em đi làm có tiền ban ngày, em đi vô quán bar, em nhậu, em xài 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu, banh xác, làm sung sướng cho người xung quanh, em mua chai rượu, mua bàn, đặt bàn, nhưng mà tối về phòng em lại cảm thấy ủa tại sao mình sống trên đời này làm gì vậy? Tại sao mình trả tiền nhiều như vậy mà mình vẫn không có hạnh phúc? Thì đây là cái câu trả lời cho chị. Hãy một lần bỏ một số tiền thiệt đáng vô trong người mình đi em. Bởi vì khi về em sẽ có hết câu trả lời cho những cái đó. Tại sao chị có thể nói được những điều đó nên chị nói cái chị dạy khác với người khác, đó là chị nói cho em nghe những cái mà chị đã đi qua hết rồi. Những cái mà tụi em đang nghĩ là em đang tìm hạnh phúc cho em bằng cách đi ra mua cái này cái kia cho người khác, thể hiện trên bàn nhậu, mua ở cái quán bar phải ngồi cái bàn mắc nhất, thầu mấy chai rượu, bao mấy thằng bảo kê, mua đầm đẹp, mua giày hiệu, mua xe sang, ở nhà sang, đi du lịch sang chảnh, tất cả những cái gì mà tụi em đang nghĩ là tụi em làm mà chưa có ai làm, chị làm hết rồi. Vì chị nói cho em nghe, cái thân xác này đến một ngày nó cũng sẽ già. Em sẽ nhăn nhèo, em sẽ xấu. Cái tôi của mình nó cứ nói là bây giờ tao còn trẻ trung, tao còn đẹp, tao còn ngầu. Chớp mắt một cái em sẽ thấy 30, 40 em sẽ không còn đẹp, em sẽ không còn trẻ khỏe như em nghĩ nữa. Nhưng có một thứ chị chắc chắn với em luôn là em đi học về, cái linh hồn của em nó sẽ đẹp, nó sẽ phát sáng, nó sẽ tỏa sáng, mà em có đủ dũng khí để sống từ giờ cho đến cuối cuộc đời này để vượt qua hết cái khổ. Mà em không cần một cái thằng quần què nào dạy cho em nữa hết, em không cần một life coach nào nữa hết á, tại vì em tự là coach của cuộc đời em luôn. Tại sao em nỗ lực hết mình nhưng luôn ở vị trí số 2 mà không được số 1 vậy ạ? Có phải cái tôi em cao và em đang hơn thua không chị? Có một câu mà chị và thấm đẫm nó theo thời gian, và chị hiểu và chị chấp nhận nó. Và em biết em hiểu một cái gì và em chấp nhận sống với nó là hai cái nhau. Đó là cuộc đời không bao giờ cho bạn những cái bạn muốn. Không phải cứ muốn là đứng nhất là được, không phải muốn đẻ ra con nhà giàu là được, không phải cứ muốn tất cả mọi thứ là bạn đạt được nó. Có những thứ bạn muốn, dù bạn có muốn đến mấy, và đó là cái điều đầu tiên mình phải chấp nhận để mà khi đi ra đời mình sống, mình không có bị hụt hẫng. Ví dụ em nói với chị là em muốn số 1 nhưng mà tại sao em luôn số 2? Cái em muốn chưa chắc là cái em xứng đáng. Và trong cái quá trình em bận bịu để làm số 1 ở một cái em không xứng đáng, em đã mất đi thời gian và cơ hội để làm cái điều mà em xứng đáng. Và nó là cái tài năng của em. Một trong những lỗ hổng ngoài kia mà các bạn đang làm mà chị nhìn thấy rất rõ, đó là tụi em đi lúng túng tìm cái giấc mơ, cái ước mơ, cái tài năng, cái vị trí, cái chỗ đứng, cũng như những cái giỏi giang của người khác, và em muốn nó là của em. Người ta làm được cái điều đó một cái xuất sắc tới độ mà em thấy họ là đứng nhất. Người ta làm điều đó xuất sắc đến độ mà em ngưỡng mộ họ là bởi vì họ, thứ nhất, cái tài của họ
Thứ hai, ngoài cái tài năng họ tập luyện. Cái nữa mà chị muốn cho tụi em hiểu khi nói về những người thành công ở trong cái lĩnh vực là vận hành doanh nghiệp hay là đầu tư hay là tài chính, thậm chí những cái vận động viên và cầu thủ chuyên nghiệp. Tất cả chúng ta đều biết một điều á, là không phải là bạn tập thể dục nhiều chừng nào một ngày, mà là bạn có tập thể dục mỗi ngày hay không. Đúng không? Không phải là bạn tập luyện là cầu thủ chuyên nghiệp, không phải ngày nào bạn cũng tập nhiều thì bạn mới giỏi, mà là bạn có chuyên cần đi ra sân bóng để tập với đồng đội của bạn hay không? Bạn có chuyên cần đi ra sân bóng rổ để tập luyện với bạn hay không? Và cũng tương tự như vậy, đó là những người vận hành doanh nghiệp như chị, tụi em chỉ nhìn thấy cái lúc mà tụi chị kiếm được tiền, lúc mà tụi chị thành công, doanh nghiệp của tụi chị phát đạt, những cái điều tụi chị làm ra. Nhưng hàng ngày tụi chị phải duy trì nó như thế nào, tụi chị phải làm việc như thế nào. Em không phải chăm chỉ một ngày duy nhất, và em không phải chăm chỉ làm một ngày và một ngày duy nhất để em giàu, mà em phải duy trì nó mỗi ngày, đó là consistent. Consistent là cái sự chăm chỉ. Em muốn em có số 1 rồi sao? Đôi khi mỗi ngày có ngày em là số 2, số 3, có ngày em là số 4, số 5, có ngày em là số 10. Nhưng mà khi em tổng kết hết cái con số này lại, em vẫn hơn rất nhiều người. Giống như người ta nhìn thấy cái anh gì mới được chạy đường dài mà phá kỷ lục thế giới á, người ta chỉ nhìn thấy ảnh 2 tiếng đó phá kỷ lục thế giới. Người ta đâu có nhìn thấy mỗi ngày ảnh phải tập chạy bao nhiêu đâu em. Em chưa bao giờ tập chạy marathon, chị ra gì chị thách em chạy được 2 tiếng như vậy, và cũng tương tự như vậy. Cái vị trí, cái thứ nhất, thứ nhì á, cái con số đó không có chuẩn xác khi nói về sự thành công, nó không có chi tiết. Chị không thích dùng đường tắt hay chị không thích dùng ngắn gọn khi phân tích những cái vấn đề này. Tại vì tụi em phải hiểu bất cứ cái sự thành công nào trong cuộc đời nó đòi hỏi cái sự chăm chỉ, chuyên cần, consistent, là ngày nào em cũng phải có mặt, ngày nào em cũng phải xuất hiện, ngày nào em cũng phải làm điều đó. Ngày hôm nay em có tập ít cũng được, ngày hôm nay em có đi làm ít cũng được, em có lo cho doanh nghiệp em ít cũng được. Ngày hôm nay em có học một chút về đầu tư đi chăng nữa, ngày hôm nay em có làm một chút phần này phần kia đi chăng nữa, nhưng em có bỏ công sức mỗi ngày. Một vận động viên chuyên nghiệp hay là một người làm bất cứ cái việc gì thành công trong cuộc đời, họ hiểu rõ là không có đường tắt. Họ hiểu rõ là không có sự chờ đợi, không có cái, gọi là, sự trì hoãn, và họ cũng hiểu là không có cái sự dồn ứ động lại. Chị Nhi có bận cỡ nào đi chăng nữa, nhưng mỗi ngày chị Nhi luôn ép chị Nhi phải tập thể dục. Và đó là cái điều mà chị must do, tức là phải làm bằng mọi giá chị phải làm cho đến khi mình đủ cái tự giác để mà mình làm việc chăm chỉ mỗi ngày mà không cần ai nhắc. Và hãy quên đi cái chuyện đứng nhất, đứng nhì, đứng ba, đứng tư đi. Chị không muốn nói cái tôi ở đây, tại vì cái tôi nó có rất là nhiều khía cạnh để mà nói về một cái tôi. Đến một lúc em sẽ thấy em đang phí phạm thời gian của em để tranh giành những cái mà em không có thuộc về của em. Cho nên là càng sớm nhận ra nó đó không phải là tài năng của mình, chỉnh sửa nhanh nhất có thể, tìm cái mình giỏi, phát triển nó, học nó, trải nghiệm nhiều hơn. Chị đã từng nói thời gian và tiền nó không có công bằng với nhau. Thời gian là cái thứ mà em mất đi rồi em không lấy lại được, tiền mất đi rồi em còn lấy lại được. Thời gian và trải nghiệm nó là quà cho tất cả mọi người, thậm chí những cái người khoa học nổi tiếng trên thế giới đi chăng nữa, người ta cũng không thể nào mà tìm ra cách để mà dừng thời gian cho em được. Cho nên là hãy dành thời gian của mình một cách khôn ngoan nhất. Đừng phí phạm thời gian của mình, tập trung vô hơn thua một ai khác. Tại sao em đã dành thời gian rất nhiều cho bản thân nhưng vẫn không thể cảm nhận được linh hồn của mình vậy chị? Chị đã làm như thế nào để kết nối vậy chị? Em đã dành rất nhiều thời gian cho bản thân rồi. Ái Quyên chị nói em và chị sẽ trả lời cho tụi em. Có một thứ đó là tàu của tụi em thống trị em nhiều lắm. Em nói em dành nhiều thời gian cho em dành nhiều thời gian cho em. Ở cái mảng nào ta đi tu, người ta lên núi, người ta ẩn vậy, em sống được không? Nếu câu trả lời của em là không thì ở một mình chị 2 tuần một mình ở một cái nơi không có mũi gì, không có internet, không có mũi gì hết. Nhớ thời Covid chị đã từng sống như vậy 1 tháng. Chị còn nhớ cái hồi mà lúc mà chị bị trầm cảm 6 tháng, chị không có social media luôn, không có Instagram, Facebook, TikTok, không có tất cả các app trong điện thoại của chị đều xóa hết. Chị chỉ có đúng 2 cái app duy nhất, đó là WhatsApp để nhắn tin, gọi điện. Chồng cũ của chị internet gì luôn. Lần cuối em đi bộ, em ngồi em với thiên nhiên. Lần cuối em thực sự trải nghiệm em với cây cối, với động vật, với những thứ ngoài kia. Chị không có nói đến máy móc hay là chị không có nói đến cái ồn ào của thành phố á. Và em dám cai nghiện em với những cái thứ internet này lần cuối là khi nào? Tại vì đối với chị bây giờ chị không có nói nó là một cái lộ trình của chị là 1 tuần chị làm gì 2 tiền đó, tại vì chị vẫn phải đi làm. Nhưng mà có một thứ chị xếp, chị đã từng trải nghiệm như vậy rồi nên chị biết cách chia nó nhỏ ra, là mỗi ngày chị sẽ có 2 tiếng như vậy một mình chẳng hạn. Thì 2 tiếng đó là chị hoàn toàn không đụng như mấy cái thứ này để cho chị
được là chính chị một mình. Đó là cái cách chị duy trì thôi. Anh đừng có so sánh em với cái chị đó, chị tại sao chị tìm thấy được linh hồn của chị, em không có tìm, đừng có so với chị. Đời của mày mà sao cứ so với tao hoài vậy? Tao mấy đứa mà cứ đi vô đây so với tao xin ngày mai chị kêu chị cho em hết tất cả những cái thứ chị đang có. Chị nói thiệt, chị cũng cho em luôn cả trách nhiệm chị đang có, em có nhận hông? Nếu câu trả lời của em là không thì đừng so sánh. Em nói em muốn có tất cả mọi thứ của chị Nhi, nhưng em không muốn có cái trách nhiệm chị Nhi phải chịu. Em không muốn có cái khổ của chị Nhi, em không muốn 5 giờ sáng em phải dậy tập thể dục như chị Nhi, em không muốn tối tới em phải chăm con như chị Nhi, em không muốn phải dạy Eva, em không muốn phải, trả lời tất cả câu hỏi của nhân viên, vậy thì đừng có nhận. Em muốn trở thành người như chị nhưng em không muốn nhận trách nhiệm. Tất cả tụi em đều nói chị Nhi em muốn giàu, em muốn thành công, em muốn cái đó thì em cũng phải sống. Bên này là cái gì? Em không học trách nhiệm của những người trên này, học phải chịu đựng là cái gì? Em chỉ muốn có những cái thứ hào nhoáng là có. Ví dụ ngày mai em lên báo em nói cái này cái kia, em phải cẩn thận lời nói của em. Những người nổi tiếng, em muốn được nổi tiếng như họ, em muốn hát hay như họ, em muốn mặc đầm đẹp như họ, nhưng mà em không có nhu cầu để mà em ngồi để mà em vô bản thân em để học làm sao để em nói chuyện với báo chí truyền thông, nhưng em chỉ muốn hát hay thôi. Rồi xong rồi những cái chị mà nổi, ví dụ chị Mỹ Tâm, chị Hồ Ngọc Hà hay là những cái chị mà diễn viên nổi tiếng ở Việt Nam, ca sĩ nổi tiếng ở Việt Nam, Tóc Tiên này nọ, em thấy họ rất là giỏi nói chuyện nữa. Và những cái đó nó không phải đến tự nhiên, họ phải học, họ phải nâng cấp bản thân của họ nữa em nè. Rồi, đừng có so em với chị của mỗi ngày tập được 5 phút, 10 phút một mình không có những cái thứ điện đóm này, đã tụi em hay bị ép lắm, kiểu như là em ép là, em phải cuộc đời đâu phải cuộc chạy đua đâu em, nó là hành trình. Đua cái gì? Mày đua với ai? Mày đua để được cái gì? Đua được đâu, đời nó là một hành trình, ngày nó là một trải nghiệm mới. Chị đi học võ, hôm nay chị học được rất là nhiều thứ mới, mỗi lần chị học được một cái gì mới chị rất là muốn vì nó trở thành cái chân lý chị nhận ra. Ví dụ như chị kể tụi em là chị học Muay Thái chẳng hạn, đi học kiểu trời ơi ông thầy bắt tao đá vô cái bao cát 100 cái tao đau cái chân tao nó chai luôn á. Nhưng mà giờ 1 tháng xong chị đi học về chị mới hiểu tại sao ông biết chị đá miết vô cái bao cát. Ổng không phải biểu chị đá vô bao cát là bởi vì ổng biết chị sẽ thua bao cát và ổng muốn làm cho chân chị đau đâu. Nhưng mà học như vậy để em biết được là cuộc đời nó là bể khổ, nó là đau. Em biết em đá cái chân vô bao cát là đau đó, nhưng mà em cũng biết được nếu như em đá miết vô cái bao cát đó đến một ngày, cái lực đá của em mạnh hơn, cú đá của em chắc hơn. Sức nặng của cái miếng đá mà em đá vô cái bao cát là bao cát nó vẫn đứng vững, mà em làm lún được cái bao cát. Tất cả những cái đó nó xây theo thời gian và cái đau đó dần dần nó cũng biến mất. Nhưng mà cái khó nhất là đây nè, đó là em biết mỗi lần em đá cái chân em vô bao cát đau và em vẫn phải làm, đó cũng là cuộc đời. Ngày nào em bước ra đời nó cũng là những cái đau mới hết, nhưng mà em phải học quen với cái đau đó để cho em chấp nhận được là đau là một phần của cuộc đời. Bây giờ tụi em vẫn đang loại bỏ tất cả những cái đau ra khỏi cuộc đời, em hiểu không? Nó không em không có loại được, nó là một phần của sự trưởng thành, nó là một phần của hành trình. Để ngày hôm nay cái cú đá đó của chị đá vô cái bao cát, chị bây giờ chị đá vẫn cùn bắp lắm, chị nói thẳng, tao còn bị trật chân nữa, tao còn bị bong gân ở đây nữa, rồi tao còn bị sưng ở chân ở đây, rồi tím đen nữa. Nhưng mà vẫn không dừng chị cái chuyện chị vẫn phải đá vô bao cát, bởi vì chị biết một ngày nào đó cái chân của chị nó sẽ thành cái trụ, cái miếng gỗ hay là cái cột đình như là mấy ông thầy. Tại vì tao rời chân mấy ổng rồi, trời ơi cái chân gì mà kinh khủng khiếp, nó như là cái cột đình chứ nó không phải là cái chân con người nữa. Cũng bởi vì 20 năm họ đá vô bao cát đó em. Đừng có vội vã đi tìm mình một cách dùng não để phân tích nữa. Đừng dùng cách đó nữa, nó không có hiệu quả đâu. Bình tĩnh với chính mình và dành thời gian thực sự chất lượng cho mình, chứ đừng có nói em có dành thời gian cho em có dành thời gian cho em. Những cái đứa mà hỏi câu này tao bảo đảm mày không có dành thời gian cho mày như mày nghĩ. Tại vì em thật sự dành thời gian cho em phải đủ thương em đủ nhiều để em không đánh giá được là đó là cái hành trình. Chị ơi cho em là để có được cái đầu lạnh, em khỏi phải buồn và sống trách nhiệm. Mấy lần em không muốn sống như vậy nữa nhưng buông bỏ. Chị luôn nói với tụi em nó rất là đơn giản nè em. Ly nước bỏ chị, cái tâm của em á cảm thấy em không có buông, đây là sự chọn lựa. Cánh tay của em là qua bỏ thì bỏ xuống thôi chị, nhưng mà em không có muốn. Tụi em rất là mâu thuẫn ở đây tức là một cái sự tham lam ích kỷ, một cái sự nghĩ là chị em muốn có trách nhiệm là bởi vì em thương người nhà em thương người thân em thương người này người kia. Đó không phải là trách nhiệm của em. Giống như cái chuyện giờ cái ly này mà nó bể, chị có muốn bỏ cái trách nhiệm chị để cầm nó chị cũng không cầm được. Chị nghĩ đó là trách nhiệm của chị phải cầm cái ly lên, nhưng mà giờ cái ly nó bể, nó không có nhu cầu cho chị cầm lên nữa, chị không có đựng nước trong đó nữa. Bây giờ chị vẫn chọn cầm cái ly bể, cứa tay chị đổ máu chị, đó là sự chọn lựa của chị. Đơn giản chấm hết. Chị dùng những cái từ rất đơn giản tới một cái người mà không có đi học trường lớp cũng có thể hiểu được. Rất đơn giản, đó là sự chọn lựa. Em chọn khổ thì đừng than em. Cuộc đời nó rất là đơn giản. Từ cái giây phút em chấp nhận em không muốn khổ nữa em bỏ xuống, đừng nói nữa. Trong lòng trong tâm em nghĩ bởi vì em hay muốn ngụy biện là chị, nhưng mà em sống có trách nhiệm không? Trách nhiệm đôi khi nó đến từ cái chuyện em chịu trách nhiệm cho em thôi, và em chịu trách nhiệm cho hành vi của em là em chọn em không cầm cái ly đó lên.
Chị chịu trách nhiệm cho cuộc đời của chị. Cả đất nước Việt Nam có thể nói chị là một đứa bất hiếu, Việt Nam có thể nói chị là một đứa không có lo cha mẹ, không ở Việt Nam. Chị chịu trách nhiệm cho hành vi của chị là bởi vì chị biết chị đã đi quá xa rồi. Tầng nhận thức của chị không cùng tầng nhận thức với cái nơi chị sinh ra nữa. Không phải là chị coi thường họ, chị tôn trọng họ đủ nhiều để chị để họ lại cái nơi họ cần được sống và họ muốn sống ở đó. Và chị không đem mail ai theo chị hết á. Ai muốn đi thì ai không muốn đi theo chị không quan tâm. Người nhà chị nhắn tin gọi điện chị block hết, bởi vì họ không có tư cách, không biết được chị đang ở đâu để mà cho nói nhảm với chị, không có trách nhiệm để đi giải thích với họ cái cách chị sống, làm rất rõ ràng cái đường ranh giới đó. Ngày xưa chị muốn giúp rất nhiều người trong dòng họ, trong nhà, ti tôi không ngó lại nữa. Ôi mình cảm thấy cắn rứt quá, đáng lẽ mình phải lo được cho người thân trong nhà của mình không? I don't give a damn man. Tại vì sự chọn lựa của chị đó là tôi chọn giúp bạn trước khi tôi giúp cộng đồng. Tôi chọn giúp bạn trước khi tôi giúp người dân. Tôi chọn giúp bạn trước khi tôi giúp những cái người mà tôi còn không có mang máu mủ với họ. Nhưng mà gia đình đôi khi nó đến từ cái sự chọn lựa. Chị nuôi thêm bao nhiêu người, chị cho thêm bao nhiêu người, người ta không có máu mủ gì với chị hết. Và thậm chí với con ấy, bỏ con chị đâu em. Con chị vẫn cần chị, con chị vẫn cần giúp chị chịu trách nhiệm cho nó. Chị vẫn bỏ cái trách nhiệm trên vai mà. Nhưng mà từ cái giây phút em nói với chị Nhi em không cần chị Nhi nữa của tao. Một khi mày còn ra chị Nhi, em cần chị Nhi giúp. Học cái này của chị Nhi em muốn được giúp đỡ chị Nhi, em muốn được ở trong cái giây phút em nói chị em bỏ chị đi, mắc mới chị đi xuống chị kéo em. Thà ở phía bên này những cái người mà cần chị đi qua giúp họ chứ. Và đối với những người mà họ không biết cho đi thì họ sẽ thấy là trời ơi, chị Nhi sao chị Nhi lạnh lùng vậy. Hồi xưa em nhớ chúng ta tình cảm, chị Nhi vẫn tình cảm như vậy. Nếu như em thật sự đối diện với cái chuyện là chị cứu em hay chị giúp em mà em không giúp em, chị phải bỏ thôi. Và em cũng bỏ chị đi mà, đâu phải là chị bỏ tụi em đi. Cho nên có những cái bạn mà sáng nay chị đi gặp một bạn trong Như Lê Tim á, nói chuyện tội chị mấy bạn đó sao bỏ đi xong rồi giận chuyện nói xấu tùm lum tà la chị hết. Mà sao chị vẫn điềm tĩnh được, chị hay quá vậy? Cái chị đấu ca đâu em. Tại vì chị giúp người ta mà chị còn đợi cho người ta nói tốt về chị, đâu có nhu cầu. Còn những cái người mà người ta thực sự tôn trọng chị, người ta đi rồi người ta vẫn biết ơn chị biết. Cái đó nó khác. Còn những cái lũ và em coi những cái đứa nói xấu, chị hỏi thẳng không có rồi gì ca. Rồi mấy cái đứa nói xấu đó giờ mày thấy nó nữa không ca, không chị mất tích luôn rồi cái đó. Tại vì nói nó rất là dễ, phải nói xấu chị Nhi thì em mới là một người ở phía trên người khác chứ. Giờ sáng tối mà em cứ nói tốt chị Nhi biết làm sao em sáng chói được. Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm tiếp tục lan tỏa như